Kiếp trước, em trai nuôi dùng hệ thống đạo văn cướp đi danh hiệu vua bếp của tôi, lấy đi 500.000 tiền thưởng cứu mạng bà nội của tôi, khiến tôi trở thành kẻ đạo văn bị mọi người khinh bỉ. Cuối cùng tôi và bà nội chết đi. Khi mở mắt ra lần nữa, tôi đã quay trở lại ngày diễn ra cuộc thi nấu ăn. Trang Tôn Tử, kẻ 10 ngón tay không dính nước, vẫn khiêu khích tôi. Khi Ngô khiêu khích tôi nói, phí sinh hoạt 1 tháng của hắn đã là 500.000, không thêm số tiền này. Tôi chỉ muốn để anh trai nhận rõ hiện thực. Bố mẹ che chở cho Trang Tôn Tử, mắng tôi vì một kẻ buôn người mà lừa tiền của họ, bắt nạt em trai. Mày là đồ nhà quê thì biết nấu món gì? Tao cảnh cáo mày, mau rút lui khỏi cuộc thi, đừng làm mất mặt nhà họ Trang. Nếu đã vậy, Trang Tôn Tử và bố mẹ cũng đừng trách tôi độc ác tàn nhẫn. Ngay sau đó, tôi mượn một đoạn lòng heo nguyên bản từ thí sinh bên cạnh, không rửa giấy gì cả. Tôi trực tiếp cắt thành từng đoạn nhỏ, xào nhanh với hành gừng tỏi hơn 10 phút, tắt bếp, đổ ra đĩa. Trong lúc đó, Trang Tôn Tử thấy tôi thay đổi món ăn giữa chừng, nghi ngờ tôi giở trò, khuyên Trang Tôn Tử ngừng sử dụng hệ thống đạo văn. Trang Tôn Tử cười khẽ một tiếng, cái thằng nghèo rớt mồng tơi ra vẻ ta đây, cần gấp 500.000 để cứu mạng bà già kia, sao dám gây sự với tôi? Mày cứ yên tâm, tao sẽ đạp lên mặt nó để trở thành quán quân nấu ăn. Tiếp quản tập đoàn Trang Thị, tiếng tin ton vang lên, người dẫn chương trình thông báo Trang Tôn Tử đã nấu xong mời các vị giám khảo nếm thử. Tổng cộng có 5 vị giám khảo, ngoài bố mẹ ra, 3 người còn lại đều là những nhân vật lớn nổi tiếng trong giới đầu bếp. Họ đều là người nhìn Trang Tôn Tử lớn lên. Cũng chính họ đã ngụy tạo bằng chứng tôi đạo văn, là thủ phạm chính đã ép chết tôi và bà nội. Trang Tôn Tử liếc tôi một cái, khóe môi nhếch lên một nụ cười mỉa mai. Trang Bất Phàm, nếu anh biết nỗ lực của mình, chắc chắn sẽ tức đến hộc màu nhỉ. Khi 5 vị giám khảo nếm thử món ăn của Trang Tôn Tử, mặt ai nấy đều tái mét. Muốn nôn mà không thể đôn. Miếng này là vì thể diện của nhà họ Trang, cho dù là phân cũng phải nuốt xuống. Trong mắt Trang Tôn Tử lóe lên một tia sáng. Hắn bước tới định mở đĩa của tôi ra. Anh trai, anh không phải là sợ mất mặt, không dám cho giám khảo nếm thử món ăn sao? Tôi có gì mà không dám, chỉ là tôi dám dọn món lên. Các vị giám khảo có dám ăn không? Trong chốc lát, mọi người bàn tán xôn xao. Khán giả mắng tôi không biết trời cao đất dày, quá khoác lác, bố nhíu chặt mày. Trang Bất Phàm, đây là cuộc thi, sao có thể để mày làm vậy? Thưa các vị giám khảo, tôi nghe nói dù thí sinh làm ra món gì, với tư cách giám khảo đều phải nếm thử mới được cho điểm, đúng không? Mẹ cười khẩy, mày cũng có thể chọn bỏ cuộc để giữ thể diện của mày, nhưng mày vì một kẻ buôn người, lừa tiền mồ hôi nước mắt của bố mẹ mày thì còn mặt mũi gì nữa? Khán giả xem cuộc thi được một fan hit The Jammer cũng hùa vào mắng tôi là đồ vô ơn. Nghe nói vợ chồng nhà họ Trang để tìm con trai lớn mất tích, khắp nơi làm việc thiện, quyên góp, không ngờ nó lại là một kẻ vô ơn, không biết phải trái, lại còn giúp kẻ buôn người lừa tiền mồ hôi nước mắt của bố mẹ. Nấu ăn là phải có tâm hồn đồng điệu. Loại người không phân biệt được tốt xấu này, món ăn làm ra cũng chỉ là một đống rác thôi. Tôi đối mặt với sự chế nhạo của mọi người, mỉm cười. Mọi người đoán không sai, món ăn tôi làm chính là một đống rác, bởi vì tôi không rửa sạch. Bên trong lòng heo có một đống phân heo. Cả hội trường xôn xao, các giám khảo mặt cứng đờ. Theo quy định, họ không thể từ chối nếm thử món ăn. Trang Tôn Tử càng sợ đến run cả người. Anh trai, anh điên rồi à? Anh không sợ bà già kia chết trong bệnh viện sao? Tôi không điên. Vì vậy thưa các vị giám khảo, tôi xin được làm lại. Họ đều thở phào nhẹ nhõm, làm lại cũng được còn hơn là bắt họ ăn phân heo. Chỉ có Trang Tôn Tử phản đối, anh ấy xin làm lại. Tôi cũng muốn. Câu này vừa nói ra, mọi người không hiểu. Trang Bất Phàm xin làm lại là vì trong món ăn có phân heo. Tại sao Trang Tôn Tử cũng muốn làm lại? Chẳng lẽ Trang Tôn Tử đã nhìn lén Trang Bất Phàm nấu ăn, đánh cắp ý tưởng của anh ấy? Cũng là một phần lòng heo nguyên bản sao? Trong cuộc thi nấu ăn, điều đầu tiên bị phát hiện sẽ bị coi là nỗi sỉ nhục của giới đầu bếp, cả đời không được bước chân vào bếp. Mặt Trang Tôn Tử trắng bạch, trong mắt rưng rưng nước mắt. Cuối cùng các giám khảo đối với món ăn của cho một số điểm trung bình. 3 món ăn tắp đầu cần được khán giả nếm thử. Họ không dám gian lận. Trang Tôn Tử trừng mắt nhìn tôi một cái, hỏi hệ thống, Trang Bất Phàm sẽ không phát hiện ra mày chứ? Xin ký chủ yên tâm, chúng ta có tường lửa an toàn. Trang Bất Phàm chỉ là một người bình thường, sẽ không biết được. Có lẽ là do Trang Bất Phàm không biết nấu ăn. Ký chủ ngài có một cơ hội thay đổi mục tiêu. Xin hỏi ngài có muốn thay đổi mục tiêu không? Không đúng, chắc chắn có gì đó không đúng. Trang Bất Phàm nắm vững 18 loại công thức nấu ăn, không ai giỏi hơn hắn. Quả nhiên, qua tay tôi đã làm ra một món vịt giòn thơm hạt dẻ. Các giám khảo sau khi nếm thử đều khen không ngớt lời. Ngay cả bố mẹ luôn coi thường tôi cũng sáng mắt lên, họ cho điểm cao nhất. Trang Bất Phàm, món vịt giòn thơm hạt dẻ này đã thất truyền từ thời nhà Thanh rồi, sao con lại có thể phục dựng lại được? Tôi đã đọc trong sách cổ, món này vào miệng thơm mà không ngấy, lại còn có một chút hương hoa. Vì các bước phức tạp đã thất truyền trong dân gian từ lâu. Tôi mỉm cười. Là bà nội của tôi, bà Lý Thúy Minh, đã tìm kiếm các sách cổ về công thức nấu ăn thất truyền khác, thử nghiệm 10 năm mới phục dựng lại được. Bà chưa Lý Thúy Minh vừa thốt ra, mọi người xôn xao. Gì cơ? Là bà già yêu quái đã đầu đồng. Phục dựng lại 20 năm trước, Lý Thúy Minh xử lý nguyên liệu không đúng cách, đã hại chết một đứa trẻ, khiến bà ta bị coi là nỗi sỉ nhục của giới đầu bếp. Đã hơn 10 năm không nghe tin tức gì về bà ta. Tôi nghe nói đứa trẻ bị đầu độc chết là con ruột của Lý Thúy Minh. Vòng thi đầu tiên tôi đạt điểm cao nhất tại hiện trường, dẫn đầu với khoảng cách xa. Trang Tôn Tử chết lặng, xin nữa bóp nát ly nước. Trang Bất Phàm, mày cứ đợi đấy. Vòng thi tiếp theo, tao xem mày còn giở trò gì được nữa. Vòng thi thứ hai, Trang Tôn Tử bất an nhìn tôi, sợ tôi lại lấy ra một đoạn lòng heo nữa. May mà nhân viên đã xử lý nguyên liệu rất sạch sẽ. Ngay cả chỉ tôm cũng được lấy ra từng con một. Trang Tôn Tử thề thốt,
2 vòng tiếp theo tôi sẽ được điểm cao nhất, một lần đoạt lấy chiếc quán quân. Trang Bất Phàm, còn mày sẽ bị tao tố cáo đạo văn và bị đuổi khỏi hội trường cùng với bà già yêu quái. Hại chết người của mày chết thẳng ngoài đường. Hắn vừa nấu ăn vừa quan sát động tính của tôi. Đột nhiên hắn thấy tôi bưng nồi trốn xuống gầm bàn. Trang Tôn Tử nhớ chặt mày, vô cùng bất an. Lúc này hệ thống hỏi hắn có muốn thay đổi mục tiêu không. Trang Tôn Tử liếc nhìn các thí sinh, ngoài tôi ra, đều là một đám tầm thường. Không, chết tôi cũng không thay đổi mục tiêu. Tôi xem Trang Bất Phàm còn có lý do gì để giở trò. Rất nhanh, tôi và Trang Tôn Tử cùng mang món ăn lên bàn giám khảo. Các giám khảo nhìn nhau, quyết định nếm thử món của Trang Tôn Tử trước. Chỉ có như vậy họ mới có thể tố tôi đạo văn. Món thứ hai, 5 vị giám khảo ăn mà run cả người, một mùi hôi thối sộc vào mũi, còn kinh tởm hơn cả món lòng heo nguyên bản trước đó. Mời bố mẹ ra, 3 người còn lại đều không nhịn được mà nôn ra. Sắc mặt Trang Tôn Tử cực kỳ không thể tin được nhìn tôi. Trang Bất Phàm, anh lại giở trò gì nữa vậy? Em nói gì vậy em trai? Họ ăn món của em, chứ không phải ăn món của anh. Khán giả cũng rất tò mò về phản ứng của Trang Tôn Tử. Trang Tôn Tử nghĩ gì trong đầu vậy? Món ăn của mình khó thì ăn, sao có thể đổ lỗi cho Trang Bất Phàm được? Các bạn có phát hiện ra không? Trang Tôn Tử luôn nộp món ăn trước Trang Bất Phàm một bước. So với món ăn của mình, cậu ta dường như quan tâm đến Trang Bất Phàm hơn. Chẳng lẽ Trang Tôn Tử đạo văn của Trang Bất Phàm? Thấy hiện trường hỗn loạn, Trang Tôn Tử chỉ có thể ngậm bồ hòn làm ngọt, không dám gây sự với tôi. Mẹ để dỗ dành Trang Tôn Tử, ra ai với tôi? Trang Bất Phàm, mày đã mất một lần cơ hội làm lại. Lần này nhân viên đã kiểm tra nguyên liệu rất kỹ. Mày còn lý do gì để xin làm lại nữa? Trang Tôn Tử cười tê tét. Đúng vậy, món của anh ấy khó ăn. Vậy thì món của tôi cũng khó ăn chứ sao? Tôi vẻ mặt khó xử mở đĩa ra, để lộ món ăn giống hệt của Trang Tôn Tử. Chưa đợi bố mẹ lên tiếng chỉ trích tôi đạo văn, tôi đã dùng đũa gắp ra một tờ giấy vệ sinh vàng vàng. Tôi xin làm lại. Bởi vì tôi không tìm thấy nhà vệ sinh nên đã đi vệ sinh vào nồi. Bố mẹ hoảng hốt. Tôi cười tà mị. Thưa các vị giám khảo, các vị chọn ăn, hay là cho tôi một cơ hội làm lại? Trang Tôn Tử sắp tức điên lên. Hệ thống khuyên hắn, ký chủ ngài còn cơ hội cuối cùng. Có muốn thay đổi mục tiêu không? Trang Tôn Tử đưa mắt, nhìn một người đàn ông trung niên đeo kính. Trương Kiến Bình là truyền nhân của ẩm thực Tô Thức Thái, cũng là thí sinh xuất sắc nhất trong đám đông. Tôi chọn thay đổi mục tiêu. Tôi đã nói trước với bố mẹ rồi, vòng thi tiếp theo dù Trang Bất Phàm nộp món gì cũng sẽ bị cho không điểm. Chỉ có làm như vậy tôi mới có cơ hội giành được giải nhất. Hệ thống vui mừng khôn xiết. Chỉ cần Trang Tôn Tử có thể thắng cuộc thi, đạp tôi xuống bùn, cướp đi vận may của tôi, nó mới không bị thiên đạo xóa sổ. Khi tôi nộp món ăn đã làm xong lên, các giám khảo liếc nhìn bố mẹ, họ đều đã nhận được chỉ thị của nhà họ. Lần này sẽ cho tôi một số điểm không cao không thấp, lần sau sẽ cho tôi điểm thấp nhất. Nữ giám khảo mở nắp nồi, nhìn thấy món ăn bên trong là một món mỹ vị kỳ lạ mà bà chưa từng thấy. Bà dùng đũa gắp một miếng cho vào miệng. Nhai vài giây sau, mắt bà sáng lên không thể tin được nhìn tôi. Trang Bất Phàm, món này, không lẽ là... Các giám khảo khác chế giễu. Bà chưa từng ăn ngon mà lại lộ ra vẻ mặt chưa từng thấy đời như vậy. Nhưng khi họ cho món ăn vào miệng, ai nấy đều kinh ngạc đến rớt cằm. Chơi à, tôi từ nhỏ đã ăn khắp nơi, chưa từng nếm qua món ăn tươi ngon như vậy. Món này sắc hương vị đều đủ, nhìn giống như của anh Đào, ăn vào miệng mát lạnh sảng khoái. Các giám khảo hết lời khen ngợi món này. Sắc mặt 3 người nhà họ Trang khó coi đến cực điểm. Món này là tôi đọc sách thời nhà Đường tìm ra được. Ốc bích la anh đào là một loại điểm tâm mà các quý bà thời xưa thường ăn. Nữ giám khảo hít một hơi lạnh. Món này không phải đã thất truyền ngàn năm rồi sao? Cậu lại có thể phục dựng lại y hệt. Điểm tối đa là 10. Tôi muốn cho cậu 20 điểm. Trong tiếng hoan hô của toàn trường, vòng thi thứ 2 tôi vẫn đạt điểm cao nhất. Tôi nhìn Trang Tôn Tử sắp tức nổ tung. Mày có thể ăn cắp món ăn của tao, nhưng bộ não thì không ăn cắp được đâu. Vòng thi thứ 2 kết thúc, 100 người chỉ còn lại 10 người. Trang Tôn Tử vốn dĩ sẽ bị lại, nhưng lại được nhà họ Trang dùng vòng hồi sinh để cứu vớt. Trên sân thi đấu, một số thí sinh đã nhận ra nhà họ Trang đang xem họ như bìa đỡ đạn, chỉ để nâng đỡ nhà họ Trang. Thiếu gia Trang Tôn Tử. Trang Tôn Tử cái thằng vô dụng chỉ được cái mã. Về mặt nấu ăn không bằng một ngón chân của Trang Bất Phàm. Dựa vào đâu mà hắn có thể ở lại thi đấu? Anh còn chưa biết à, nhà đầu tư lớn nhất cho cuộc thi này chính là nhà họ Trang. Nhà họ Trang là ai? Là gã khổng lồ, suýt nữa độc chiếm chuỗi cửa hàng ăn uống toàn quốc. Ôi xong rồi, chúng ta bị các nhà tư bản lừa rồi. Đúng lúc này có người chỉ vào tôi. Trang Tôn Tử chỉ là một kẻ vô dụng không đáng sợ, nhưng Trang Bất Phàm trong các vòng thi đều đạt điểm cao nhất. Các người đừng quên, Trang Bất Phàm cũng là người nhà họ Trang. Tôi thấy Trang Tôn Tử là vật tế thần cho Trang Bất Phàm. Trong chốc lát, ánh mắt của mọi người đều đổ dồn về tôi. Trong mắt Trương Kiến Bình lóe lên một tia hung ác. Cuộc thi này không có ai sống sót có thể cạnh tranh với hắn. Tôi ngồi trên ghế gọi video cho bà nội, hoàn toàn không biết gì về tất cả. Trong video, bà nội biết tôi đạt được thành tích cao nhất, trên mặt lộ ra nụ cười hài lòng. Bất phàm đều tại sức khỏe của bà không tốt. Nếu không cháu cũng không phải chịu nhiều uất ức ở nhà họ Trang. Ai chịu uất ức còn chưa biết đâu ạ. À đúng rồi bà ơi, 500.000 tiền thưởng, dùng 300.000 chữa bệnh cho bà, 200.000 còn lại cháu định về quê mở một quán ăn. Vừa dứt lời, vẻ mặt bà nội hoảng sợ. Bất phàm hay là cháu rút lui đi. Tại sao vậy bà? Ánh mắt bà nội đảo loạn, vẻ mặt có điều khó nói.
Chẳng lẽ người nhà họ Trang đến tìm bà? Bà nội vội vàng lắc đầu, không phải là bà già này lúc trẻ đã phạm phải sai lầm lớn. Bà không muốn cháu cũng giống như bà. Bị mọi người vu khống, bị đuổi ra khỏi dưới đầu bếp, lại còn hại chết người thân duy nhất. Tôi nắm chặt điện thoại, nhìn bà nội chìm trong nỗi buồn tội lỗi. Trong lòng nghẹn ngào khó chịu, hơn 10 năm trước, bà nội được mời tham dự một bữa tiệc tối. Trên bàn tiệc có người yêu cầu bà làm món súp lưỡi xay, không biết ai đã đổi nguyên liệu thành rắn hổ mang cực độc. Bà nội không phát hiện ra, sau khi nấu xong bà chưa kịp nếm thử thì đã có người mang cho con trai bà. Sau khi con trai qua đời, bà nội bị đuổi ra khỏi dưới đầu bếp. Bữa tiệc tối đó đã trở thành cơn ác mộng trong lòng bà. Giọng tôi mềm đi mấy phần. Ba ơi, đó là một tai nạn, nếu chú biết bà cứ buồn mãi, chú cũng sẽ đau lòng. Bà nội dùng mu bàn tay lau nước mắt, cố nặn ra một nụ cười. Được bà không buồn nữa, Bất Phàm thi đấu cho tốt. Thi xong đến thăm bà nhé. Tôi ngoan ngoãn gật đầu. Tắt điện thoại rồi đi vào nhà vệ sinh, thì nghe thấy chàng Tôn Tử đang gọi điện cho ai đó. Nguyên liệu tôi bảo anh trao đổi đã làm xong chưa? Anh có thể đảm bảo chàng Bất Phàm không phát hiện ra không? Mí mắt tôi bất an giật giật, không biết chàng Tôn Tử định giở trò gì trao đổi nguyên liệu gì. Chàng Tôn Tử hừ cười một tiếng, anh đừng tự lừa mình nữa. Trước đây anh có thể thần trù, Lý Thúy Minh dưới mí mắt mà ra tay, tôi tin anh có bản lĩnh đó. Trong đầu tôi như có pháo hoa nổ tung, hóa ra đó là một vụ hại người có kế hoạch, chứ không phải tai nạn. Tôi nín thở, căng thẳng véo vào đùi. Tiếp tục nghe chàng Tôn Tử nói chuyện với đối phương, hỏi tôi làm sao biết. Ha ha ha, ngài quên rồi sao? Đại tiểu thư nhà họ Thẩm là mẹ ruột của tôi. Bà ta để được ở bên Trang Trấn Hải, đã tìm anh sắp đặt vở kịch này. Bà ta cũng là một kẻ ngu, vì một người đàn ông mà làm đến mức này, vẫn không thể vào được cửa nhà họ Trang. Chỉ có thể xem tôi như một đứa con nuôi nhét cho Trang Trấn Hải. Còn Trang Bất Phàm thì vứt ra nông thôn tự sinh tự diệt. Lý Mai chắc đến chết cũng không biết tôi là con của Tiểu Tam. Tôi biết được sự thật đằng sau, tức đến cứng cả người. Đợi Trang Tôn Tử rời khỏi nhà vệ sinh, tôi tắt máy ghi âm nhìn bằng chứng trong tay. Không biết có thể trở thành con át chủ bài cuối cùng của tôi không? Vòng thi thứ 3 chính thức bắt đầu. Người mà Trang Tôn Tử sắp xếp là một tay lão luyện có thể dùng mánh khóe lừa được bà nội. Tất nhiên cũng có thể lừa được tôi. Nhìn quanh một vòng, không phát hiện điều gì bất thường. Thấy thời gian chỉ còn lại nửa tiếng. Tôi thở dài một hơi, chỉ có thể đi bước nào hay bước đó. Lần này Trang Tôn Tử và Trương Kiến Bình cùng lúc nộp món ăn. Khi giám khảo nhìn thấy món ăn của Trương Kiến Bình, lộ ra vẻ mặt giống hệt kiếp trước. Thí sinh Trương Kiến Bình, tại sao món ăn của anh lại giống hệt món ăn của thí sinh Trang Tôn Tử? Vừa dứt lời cả hội trường bùng nổ. Trương Kiến Bình không thể tin được chạy lên trước, anh ta lo lắng đến luống cuống tay chân. Không thể nào. Món này là tuyệt kỹ của nhà họ Trương chúng tôi, chưa từng truyền ra ngoài. Sao Trang Tôn Tử lại biết? Sắc mặt Trang Tôn Tử đột nhiên thay đổi. Khán giả thì thầm, Trang Tôn Tử, người ngoài làm sao có thể biết tuyệt kỹ của nhà họ Trương được? Chị Trang Tôn Tử chắc chắn là đạo văn. 2 lần trước tôi đã thấy có gì đó mờ ám rồi. Trang Bất Phàm là món gì? Hắn đều nộp món ăn trước. Ai biết có phải vì đạo văn Trang Bất Phàm quá khó nên chuyển sang đạo văn Trương Kiến Bình. Trương Kiến Bình nhìn chằm chằm Trang Tôn Tử, thằng nhóc chết tiệt. Mày nói cho tao biết mày đã làm thế nào. Trên sân thi đấu, mày không thể chỉ nhìn một cái là có thể bắt chước y hệt được. Trang Tôn Tử sợ hãi lùi lại liên tục. Suýt nữa thì khóc thành tiếng. Tôi là truyền nhân của nhà họ Trang, biết làm cũng không có gì lạ. Anh có thể đảm bảo công thức nấu ăn của anh không bị truyền ra ngoài không? Khán giả và Trương Kiến Bình rõ ràng không chấp nhận câu trả lời này. Lên tiếng tức giận mắng ban tổ chức có gian lận. Bố mẹ Trương thấy tình hình không ổn, ra quyết định cuối cùng. Trương Kiến Bình, Trang Tôn Tử nộp món ăn sớm hơn anh 1 phút. Làm sao có thể là đạo văn? Chẳng lẽ anh là đạo văn xuyên không gian? Theo quy định, anh đạo văn của Trang Tôn Tử đáng lẽ phải bị đuổi ra khỏi sân. Cả đời này không được bước chân vào dưới đầu bếp. Sắc mặt Trương Kiến Bình trắng bệch khó thở. Toàn bộ khán giả và các thí sinh đều cảm thấy bất bình cho Trương Kiến Bình. Trương Kiến Bình có lỗi gì đâu. Anh ấy làm tuyệt kỹ của gia đình cũng bị coi là đạo văn. Tôi thấy nhà họ Trang ngồi ở vị trí đứng đầu quá lâu, đã quên mất nguồn gốc của mình. Tôi không phục, nhà họ Trang gian lận. Trang Tôn Tử đắc ý nhìn Trương Kiến Bình, lộ ra vẻ mặt vô tội. Xong rồi, cả đời mày chẳng có thành tựu gì, chỉ có thể dựa vào nấu ăn để sống. Bây giờ mày ngay cả nấu ăn cũng không thể làm được nữa. Dưới sự uy hiếp của nhà họ Trang mày ngay cả cửa hàng để kinh doanh cũng không thuê được. Hắn từng bước tiến lại gần như một con công vừa thắng trận. Nghe nói vợ mày vẫn đang ở trong phòng chăm sóc đặc biệt, chờ tiền cứu mạng của mày, đúng không? Đôi mắt Trương Kiến Bình đỏ ngầu thở dốc, bàn tay nắm chặt. Màu tươi không ngừng chảy ra từ kẽ tay. Trang Tôn Tử sống quá thuận lợi, không biết hậu quả của việc chèn ép một người lương thiện. Giây tiếp theo, Trương Kiến Bình vô lấy con dao bếp chém mạnh vào Trang Tôn Tử. Trong chốc lát tiếng la hét vang lên không ngớt. Bố mẹ Trang chạy xuống sân khấu, ôm lấy Trương Kiến Bình đang phát điên, cùng với bảo vệ vội vàng chạy đến khống chế anh ta. Trang Tôn Tử ngã trong vũng màu được xe cứu thương đưa đi. Bố mẹ Trang quên mất vẫn đang trong cuộc thi, cùng xe cứu thương rời đi. Tôi thở phào nhẹ nhõm nộp món ăn cho giám khảo. Cuối cùng tôi xứng đáng giành giải nhất, nhận được 500.000 tiền thưởng. Tôi lấy điện thoại ra tìm hỏi một vòng, mới hỏi được số điện thoại của vợ Trương Kiến Bình. Xin chào, tôi nghe nói phí phẫu thuật của cô còn thiếu 200.000. Tôi có thể quyên góp cho cô 200.000. Chỉ là tôi cần cô giúp tôi một việc. Bệnh viện, tôi ngồi bên giường bệnh nắm chặt tay bà nội. Tôi đã nộp phí phẫu thuật, nhìn bà nội được đẩy vào phòng mổ. Bác sĩ nói tình hình của bà cậu rất tốt. Cậu không cần lo lắng. Tôi lau mồ hôi lạnh trên trán mệt mỏi dựa vào tường.
Thay đổi rồi, tôi đã thay đổi được vận mệnh. Đột nhiên điện thoại tôi nhận được một video, là cảnh hiện trường Trang Tôn Tử bị Trương Kiến Bình chém bị thương. Tiêu đề là kẻ đạo văn bị vạch trần tại trận. Tức giận chém bị thương đầu bếp thiên tài. Khu vực bình luận, tất cả mọi người đều bị mê bởi vẻ đẹp trai của Trang Tôn Tử, chửi rủa 18 đời tổ tông của Trương Kiến Bình. Thậm chí có người đề nghị phải tìm đến vợ của Trương Kiến Bình đang bị ung thư, hỏi xem bà ta còn mặt mũi nào để nếu sống. Trang Tôn Tử có chuyện gì vợ hắn cũng đừng hòng sống. Tôi tức đến run cả người. Trang Tôn Tử vẫn chưa chịu từ bỏ, vẫn muốn đạp lên người khác để đi lên. Lần này đổi thành Trương Kiến Bình mà thôi. Nửa tiếng sau, tôi đến cửa phòng bệnh của vợ Trương Kiến Bình. Một nhóm người đội mũ đen cùng với y tá đang tranh cãi muốn đưa vợ của Trương Kiến Bình đi. Vợ Trương Kiến Bình sợ hãi mặt tái mét. Tôi không hề quen biết anh không thể đưa tôi đi. Người đàn ông đó khóc lóc ôm lấy cô ấy. Vợ ơi, anh biết em không muốn chết, nhưng nhà mình không còn một đồng nào nữa. Em không thể quá ích kỷ, lãng phí thời gian của các y bác sĩ. Nói rồi hắn còn lấy ra một bức ảnh đã sửa sẵn. Y tá nhìn còn thực sự tin hai người là vợ chồng. Vợ Trương Kiến Bình khóc trời không thấu, ánh mắt vô thần nhìn người đàn ông như đã chấp nhận kết cục cái chết của mình. Người đàn ông lộ ra một nụ cười đắc thắng nói nhỏ vào tai cô ấy. Trông mày là một kẻ vô dụng. Mày cũng là đồ vô dụng. Đồ vô dụng phải bị vứt vào bãi rác. Đột nhiên, tôi quỳ xuống trước mặt người đàn ông, ôm chặt lấy đùi hắn. Người đàn ông lồng cuống nhìn tôi. Mày là ai vậy? Cút ngay cho tao. Tôi khóc nước mắt nước mũi tèm lem. Con biết bố chê con mất mặt, nhưng bố phải nhớ, nếu con không đi tiếp rượu, bố lấy đâu ra tiền uống rượu mát đến sáng. Trong chốc lát hành lang bệnh viện trở nên hỗn loạn. Bệnh nhân ở các phòng khác cũng chạy ra xem náo nhiệt. Tiền viện phí của mẹ cũng bị bố tiêu hết rồi. Con biết bố đã liên lạc với người ta để hại mẹ, bán mẹ đi làm đám cưới ma. Trong hành lang bệnh viện, tất cả mọi người đều nhìn chằm chằm vào người đàn ông, xem đối phương như một kẻ ác không thể tha thứ. Các y bác sĩ cũng không thể chịu đựng được nữa, gọi bảo vệ bệnh viện đến đuổi người đàn ông ra ngoài. Vợ của Trương Kiến Bình mặt vàng như nghệ, gầy như que củi. Cậu là Trang Bất Phàm đúng không? Là cậu đã quyên góp cho tôi 200.000. Là tôi nắm lấy tay cô ấy. Tiền của tôi không phải cho cô không đâu. Cô phải cố gắng sống sót, phối hợp phẫu thuật, đợi bệnh khỏi hẳn. Tôi có việc cần cô giúp. Vài ngày sau, tôi đích thân đứng chờ ngoài phòng mổ, nhìn vợ của Trương Kiến Bình phẫu thuật xong, được các y tá đẩy ra. Ca phẫu thuật rất thành công. Tôi chất đầy nửa phòng bệnh bằng thực phẩm chức năng mới mua, bảo cô ấy phải ăn hết. Sức khỏe là vốn quý, chỉ cần cô dưỡng bệnh cho tốt mới có thể cứu được chồng cô. Cậu và tôi không thân không thích. Tại sao lại giúp tôi đến mức này? Tôi không chỉ giúp cô mà còn đang giúp chính mình. Giúp chính mình của kiếp trước không nơi nương tựa. Sau đó tôi cầm túi xách rời khỏi bệnh viện. Trong thang máy gặp bố mẹ đang chăm sóc Trang Tôn Tử hồi phục. Họ nhìn thấy tôi mặt mày xa sẩm. Em trai mày bị người ta chém bị thương, mày cũng không nói đến thăm nó. Tôi cúi đầu không nói gì. Mẹ nhìn tôi từ trên xuống dưới. Mày không phải đã giành giải nhất sao? Làm anh trai không nên bỏ ra chút tiền xin lỗi à? Trang Trấn Hải cũng có ý đó. Đúng lúc Tôn Tử thích một chiếc đồng hồ. Cũng không đắt, chỉ khoảng 400.000. Mày mua tặng cho Tôn Tử đi. Ngón tay giấu trong tay áo của tôi không ngừng run rẩy. 400.000 không nhiều. 400.000 có thể cứu 2 mạng người. Trang Tôn Tử cẩn thận nhìn tôi. Anh trai anh không keo kiệt đến mức đó chứ? Dù sao anh cũng là người nhà họ Trang. Tặng một chiếc đồng hồ 400.000 cũng không làm mất mặt nhà họ Trang. Tôi lấy chiếc đồng hồ 9 tệ 9 trong tay, ném mạnh vào người Trang Tôn Tử. Tặng, tôi tặng không được sao? Tôi thấy mày chính là đồ giả. Người giả đồng hồ giả quá xứng đôi. Ba người nhà họ Trang sững sờ. Lý Mai tát mạnh tôi một cái. Nó là em trai mày. Mày có phải muốn bị đuổi ra khỏi nhà không? Tôi ôm lấy khuôn mặt sưng đỏ nhìn rồi bật cười. Bà che chở cho Trang Tôn Tử như vậy có biết không? Lý Mai nhớ mày. Tôi không nói tiếp. Tôi rất muốn biết khi Lý Mai biết mình vì che chở cho con trai của Tiểu Tam mà đuổi con ruột của mình ra khỏi nhà, liệu có hối hận không? Trước khi đi tôi nhìn sâu vào Trang Tôn Tử. Trang Tôn Tử, mày ngoài việc ăn cắp ra thì còn biết làm gì? Hy vọng hệ thống ăn cắp của mày có thể giúp mày vượt qua khó khăn tiếp theo. Trang Tôn Tử trợn to mắt, không thể tin được nhìn tôi. Sao mày lại? Hắn hít một hơi thật sâu. Nhưng không sao. Bây giờ tôi là người nổi tiếng trên mạng. Bố mẹ đã đồng ý để tôi tiếp quản công ty. Còn anh dù giành được giải nhất, thì ai sẽ nhớ đến anh chứ? Có họ sẽ nhớ đến mày và sẽ nhớ cả đời. 1 tháng sau bố mẹ để ăn mừng Trang Tôn Tử xuất viện. Đã tổ chức một buổi họp báo. Tôi trốn trong đám đông, đeo khẩu trang và kính râm, nhìn những người trên sân khấu. Hốc mắt Trang Tôn Tử hơi đỏ, cùng bố mẹ diễn cảnh đáng thương. Cuối cùng hắn thông báo chính thức trở thành người thừa kế của tập đoàn Trang Thị. Tôi giật khẩu trang xuống, tháo kính ra cười với những người trên sân khấu. Trang Tôn Tử không phải người nhà họ Trang, không thể thừa kế doanh nghiệp nhà họ Trang. Chuyện này không phải là bí mật. Trang Tôn Tử cũng không hề hoảng loạn. Hắn tỏ ra đáng thương. Anh trai em biết anh hận em nhưng em vô tội. Nếu có trách chỉ có thể trách anh không được bố mẹ yêu, là một món đồ bỏ đi không ai cần. Tôi cười lạnh một tiếng. Đúng, tôi là đồ bỏ đi. Thì mày còn tệ hơn. Dù sao thì mẹ ruột của mày là một tiểu tam. Mày là một đứa con hoang hạ tiện. Vừa dứt lời, hiện trường xôn xao, sắc mặt Trang Tôn Tử trắng bệch. Trang Trấn Hải cũng hoảng loạn. Lý Mai đập bàn đứng dậy. Mày cút cho tao cút ra ngoài. Còn dám nói bậy nữa, tao hại mày. Tôi ngẩng cằm, nhìn thẳng vào Lý Mai chế giễu. Người ta nói bà ngu, bà đúng là ngu thật. Vì một đứa con của Tiểu Tam không chỉ hại chết vô số người, còn vứt bỏ con ruột của mình. Lý Mai bà không xứng là mẹ. Trang Bất Phàm tôi cũng không có người mẹ như bà.
Lý Mai tức đến mặt tái mét, Trang Tôn Tử khóc như mưa. Anh trai sao anh có thể mắng mẹ như vậy? Tôi liếc nhìn người phụ nữ trốn trong góc chất vấn. Trang Tôn Tử, mày lợi dụng hệ thống ăn cắp vu khống Trương Kiến Bình đạo văn. Hãy anh ta vào tù, tao hỏi mày, mày có thực sự biết làm tuyệt kỹ của nhà họ Trang? Trong mắt Trang Tôn Tử lóe lên một tia hoảng loạn, bởi vì hắn và tôi đều biết hệ thống đã mất tác dụng, hắn không thể ăn cắp tài nấu ăn của người khác được nữa. Trang Trấn Hải vẻ mặt kiêu ngạo thề với các phóng viên, Tôn Tử thừa hưởng tài nấu ăn của nhà họ Trang chúng tôi, là một thiên tài nấu ăn danh chính ngôn thuận. Trang Bất Phàm mày lớn lên trong tay một bà già phù thủy hại người, chỉ học được bản lĩnh hại người. Được, tôi chỉ vào Trang Tôn Tử. Vậy mày có dám làm lại món đó không? Trang Tôn Tử sợ hãi, lùi lại liên tục. Các phóng viên bị tôi chọc tức. Âm ĩ yêu cầu Trang Tôn Tử vào mặt tôi thật mạnh. Tôi để đảm bảo tính công bằng của cuộc thi, tôi sẽ mời vợ của Trương Kiến Bình cùng với Trang Tôn Tử làm món ăn này. Trang Tôn Tử ngã ngồi trên ghế, hắn biết mình đã xong đời rồi. Nửa tiếng sau dưới ánh đèn led của các phóng viên, Trang Tôn Tử và người phụ nữ cùng bưng lên hai món ăn. Trang Trấn Hải vẻ mặt kiêu ngạo đi đến chỗ món ăn. Con trai tôi là thiên tài nấu ăn, sao nó có thể gian lận được? Nhưng khi hắn mở nắp ra, nhìn thấy hai món ăn hoàn toàn khác nhau, hắn chỉ vào món điểm tâm hoàn hảo nhất. Cái này chắc chắn là do Trang Tôn Tử làm, giống hệt như trong cuộc thi sau đó. Hắn vẻ mặt chán ghét ném cái đĩa còn lại xuống đất. Cái này một đống phân. Các phóng viên nhìn nhau, nhưng món mà ông gọi là phân đó mới là của Trang Tôn Tử thiếu gia làm. Cái gì? Trang Trấn Hải như bị sét đánh ngang tai, không thể tin được nhìn Trang Tôn Tử. Tôi và người phụ nữ nhìn nhau cười. Bây giờ sự thật đã rõ ràng. Trang Tôn Tử cố gắng gượng dậy níu lấy cánh tay Lý Mai. Trang Bất Phàm, mày vẫn thua rồi. Dù mày là thiên tài nấu ăn, nhưng tao là bảo bối trong lòng bố mẹ nhà họ Trang, chỉ có thể giao tao thừa kế. Lý Mai cũng che chở cho Trang Tôn Tử trong lòng. Tôn Tử là con ngoan của tôi, dù không có quan hệ huyết thống, tôi cũng sẽ yêu thương nó. Còn mày từ xó xỉnh nào đến, cút về nơi đó cho tao, tao có chết cũng không nhận được con bất hiếu hạ tiện như mày. Tôi nhìn Lý Mai, đối với Trang Tôn Tử thể hiện tình mẫu tử 100%, tôi cảm thấy thật nực cười. Để kiểm chứng sự thật lòng của Lý Mai, tôi quyết định phát đoạn ghi âm của Trang Tôn Tử tại hiện trường. Hiện trường im phăng phắc, đoạn ghi âm được phát đi phát lại. Trang Tôn Tử nước mắt như mưa, tôi xin anh đừng phát nữa. Lý Mai cứng đầu, quay cổ lại đầy hy vọng muốn chất vấn Trang Tôn Tử sự thật. Nhưng khi thấy vẻ mặt hoảng hốt của hai cha con, bà hối hận vô cùng nhắm mắt lại. Trước đây bà yêu thương Trang Tôn Tử bao nhiêu, bây giờ lại chán ghét bấy nhiêu. Trang Tôn Tử và Trang Trấn Hải muốn cầu xin sự tha thứ của bà. Lý Mai, chúng ta đã sống như vậy hơn 10 năm. Tôn Tử có phải con của em hay không cũng không còn quan trọng nữa. Chúng ta cứ coi như không biết, tiếp tục sống cùng nhau đi. Lý Mai tát mạnh Trang Trấn Hải một cái. Đồ xúc sinh. Nhà họ Trang dâu một tay tôi gầy dựng, tôi cũng có thể khiến nhà họ Trang phá sản ngay lập tức. Sau đó bà lấy điện thoại ra, mua bí mật của chuỗi cửa hàng nhà họ Trang. Nhà họ Trang thu mua các nhà máy nhỏ ba không với giá cao, bán cho khách hàng những món ăn chế biến sẵn giá rẻ. Trong video điện thoại của bà, những nhà máy nhỏ đó trên mặt đất đầy rán và chuột. Nhà họ Trang là chuỗi cửa hàng lớn nhất cả nước, nhiều phóng viên là khách hàng trung thành của họ. Trong chốc lát họ bao vây Trang Trấn Hải và những người khác, ép họ phải đưa ra một lời giải thích. Chuyện này vừa xảy ra, cả mạng xã hội xôn xao. Rất nhanh đội thanh tra đã đưa Trang Trấn Hải đi điều tra. Nhà họ Trang chỉ còn lại Lý Mai, người phụ nữ điên này. Trang Tôn Tử cũng trở thành kẻ đạo văn bị người người mắng chửi. Những cư dân mạng trước đây yêu quý hắn bao nhiêu, bây giờ lại hận hắn bấy nhiêu. Hắn trong lúc tuyệt vọng, chỉ có thể tìm đến mẹ ruột, đại tiểu thư nhà họ Thẩm Như Phương. Thẩm Như Phương đã cùng người khác xây dựng gia đình mới. Trang Tôn Tử quỳ trước cửa cả một đêm. Mẹ không thể không quan tâm con. Nếu mẹ không quan tâm con sẽ đi báo cảnh sát, nói mẹ đã hại chết con trai ruột của Lý Thúy Minh. Cánh cửa lớn lộng lẫy được mở ra. Thẩm Như Phương đích thân đỡ Trang Tôn Tử dậy. Trang Tôn Tử trên mặt lộ ra nụ cười đắc ý, nhưng hắn không biết Thẩm Như Phương là một con quỷ độc ác hơn hắn gấp 10 vạn lần. Vài năm sau, tôi từ Pháp du học trở về Kinh Sư. Tôi dẫn bà nội tiết kiệm đến trung tâm thương mại lớn, mua quần áo. Bà nội nắm lấy tay tôi, ba còn sống được mấy năm nữa, cháu giữ tiền cho mình mới đúng. Bà ơi, cháu kiếm tiền là để cho bà tiêu. Bà không tiêu thì cháu không đi làm nữa, là một đứa ăn bám vô dụng. Bà nội bất lực lắc đầu. Đúng lúc hai chúng tôi đang nói cười vui vẻ, một người điên xông đến nắm lấy vai tôi. Cầu xin anh cứu tôi. Cứu tôi. Dưới mái tóc dài bù xù, một đôi mắt quen thuộc không thể tin được nhìn tôi. Tôi nhận ra ngay là Trang Tôn Tử. Sao mày lại? Phía sau có người lớn tiếng la hét. Tôi thấy người đến tìm Trang Tôn Tử, nắm chặt lấy cổ tay hắn. Người nhà mày đến tìm mày rồi. Trang Tôn Tử, mày phải ngoan ngoãn về nhà nhé. Trang Tôn Tử hối hận vô cùng, liên tục cầu xin tôi. Cuối cùng hắn bị đám người đó đưa trở lại địa ngục, vĩnh viễn không thể thoát ra.